Hôm nay chúng ta cùng tô màu bức tranh về một chú chó cứu hộ nha các bạn. Và bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên thì hãy cùng mình đi tô trên mũ của chú chó cứu hộ này nha các bạn. Chắc hẳn các bạn nhỏ đều quen thuộc với nhân vật này rồi phải không ạ? Đây là một chú chó trong những chú chó cứu hộ đấy các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô phần mặt cho các bạn. Phần mặt của chú chó. Đây là hai chiếc tai. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc áo của chú chó cứu hộ nha các bạn. Chiếc áo của chú chó cứu hộ thì mình sẽ tô màu đỏ.
Đây là chiếc đuôi của chú chó nha các bạn. Ở chiếc đuôi thì mình đã đang tô màu cam rồi nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thiện tô màu xong bức tranh về chú chó cứu hộ nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.